Khi anh em mua camera về thì anh em mua cái dòng wifi camera C6N hoặc là iMail E32 E52 đó, mấy cái dòng như vậy thì anh em mua kèm thêm một cái đế L nhé. Đế vuông cũng được nhưng mà đế L bắt thì nó sẽ đẹp hơn. Anh em nhớ lên là mua một cái đế L với lại là thẻ nhớ. Anh em kiểm tra coi là thẻ nhớ anh em đã mua chưa. Camera mà không có thẻ nhớ coi trực tiếp không thì cũng không giải quyết được vấn đề gì. Đầu tiên thì anh em mở cái thẻ nhớ ra. Thẻ nhớ thì anh em nhớ mua cái loại nó ok một chút. Đừng có mua thẻ nhớ rẻ nha. Mình có một cái video cảnh báo anh em mua phải thẻ nhớ rẻ, anh em nhớ coi video đấy nha. Rồi thẻ nhớ anh mua về. Đối với con camera C6N hoặc là bất kỳ cái dòng nào nó cũng sẽ có khe cắm thẻ nhớ. Mấy cái dòng xoay này anh em cứ kéo lên. Đây này, cái khe cắm thẻ nhớ nó nằm dưới này này. Rồi anh em đưa vào. Nhẹ nhàng thôi, nếu mà đưa ngược thì anh em xoay đầu lại nha. Đây. Khi nào anh em bấm cho nó kêu cái tắt cái là được. Đó, chìm vô nha. Mình có cảnh báo anh em ở video camera iMail đó. Anh em khi mà lắp thẻ nhớ nhất định là phải kiểm tra coi thẻ nó chìm vô chưa. Tại sao? Tại vì khi con camera này nó xoay, nếu như trong trường hợp mà nó chưa chìm này, ví dụ như anh em lắp mà anh em không để ý để nó nổi như vậy, nó kéo xuống, con camera nó xoay xuống, đấy, cái thẻ nhớ nó rớt vào trong này hoặc là nó cấn vào trong cái khớp xoay này là coi như mất cái thẻ nhớ, gãy thẻ nhớ luôn, hư con camera luôn. Cho nên là khi mà gắn thẻ nhớ là chúng ta nhất định chúng ta phải ấn cho nó chìm xuống, nó kêu cái tắt cái như vậy mới là được này. Đó, chìm ok ha. Còn cái đế này anh em bắt như sau, cũng giống con iMail thôi. Khi cái đế này về nó sẽ kèm một cái bịch ốc như vậy. Anh em mở bịch ốc này ra, tắc kê này sẽ bắt vào tường này. Rồi anh em dùng ốc dài này, anh em bắt cái đế này vào tường. Còn đối với cái miếng này thì đối với con iMail thì chúng ta sẽ bắt cái miếng chữ nhật nó bắt vào đây luôn ha. Còn đối với con Ezvit bắt nó hơi khác một chút. Anh em lấy cái đế của con Ezvit này, em bắt như thế này, anh em bắt thế này nhé. Đó, anh em bắt thế này, anh em đừng bắt như vậy. Anh em đừng bắt như vậy nha. Lý do là con này nó dài lắm. Cái bẻn này nó to. Đó, anh em mà lắp như vậy này là lúc anh em gài con cam vào là không gài được, nó sẽ bị cấn vào cái thành này. Cho nên là cách lắp đúng á, theo kinh nghiệm của mình là anh em lắp như vậy. Anh em lắp như vậy nhé, để nó hở đoạn này ra nhiều. Còn đối với dây nguồn này thì anh em thò dây nguồn ra đây. Thò dây nguồn ra ở đây. Đó. Ở cái phần này này, anh em lấy kìm anh em cắt đây một tí cho nó lòi dây ra. Sau đó là em gài cái đế này lại như vậy. Anh em nhớ cắt cái hộp nha. Ở đây mình làm ví dụ như mình không cắt cái hộp. Rồi, gài vào. Xong. Rồi anh em gài con cam này vào đây là được. Đó. Là nó ra như vậy. Được chưa? Rất là dễ nha. Ok chưa? Dây nguồn thì anh em cắm vào thôi là xong. Dây nguồn cắm vào đây. Đó. Được chưa? Đó, rất là dễ. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh em cách cài đặt con camera Ezvit này. Đầu tiên là anh em cắm nguồn vào trước, sau đó là anh em cắm vào con cam này. Cắm nguồn khởi động cam lên. Cam nó đang báo đèn đỏ này, anh em thấy không? Anh em chờ một lát cho nó chuyển qua đèn màu xanh dương. Chờ lát cho camera khởi động nha. Cài giống y chang con iMail thôi, không có gì khác hết. Anh em chờ lát này. Vui lòng sử dụng Ezvit app để có hình wifi cho thiết bị. Đó, con cam này nó có tiếng Việt luôn. Tùy con nha, con này nó nói tiếng Việt. Có những con mình đặt về nó nói tiếng Anh không sao hết. Miễn là cái đèn này nó chớp màu xanh dương là được. Đây nè. Đó, khi nào cái đèn này chớp màu xanh dương là cài được. Ở trên điện thoại anh em kết nối vào wifi. Sau đó là mình truy cập. Đối với Android thì chúng ta truy cập vào CH Play. Còn đối với iPhone thì chúng ta truy cập vào App Store. Chúng ta tải cho em cái ứng dụng tên là Ezvit nha. Ezvit này. Đây cái app này. Đó, anh em cài cái app này về. Hiện tại thì app Ezvit đã được cài đặt thành công rồi. Bây giờ việc đầu tiên khi chúng ta cài đặt thành công app là chúng ta sẽ mở app lên này. Trước mặt anh em là giao diện đầu tiên khi chúng ta truy cập vào app Ezvit. Ở đây thì nó sẽ yêu cầu chúng ta chọn khu vực. Anh em hãy chọn khu vực Việt Nam nha. Đó, mình ở Việt Nam, mình chọn Việt Nam này. Có rất là nhiều cách để chúng ta có thể tạo được tài khoản Ezvit. Chúng ta có thể tạo bằng email, bằng tài khoản Facebook, bằng tài khoản Google. Nhưng ở đây em sẽ hướng dẫn anh em cách đơn giản nhất là chúng ta sẽ tạo bằng số điện thoại. Thì ở trên ứng dụng iMail Online anh em để ý này, chúng ta sẽ bấm vào cái hình điện thoại để chúng ta tạo bằng số điện thoại.
Đây là giao diện đăng nhập. Để tạo tài khoản mới thì chúng ta sẽ bấm vào nút tạo tài khoản mới. Ở đây nó bắt chúng ta điền email này anh em thấy không? Nhưng mà kế bên nó có cái nút để chúng ta chuyển đổi qua điền số điện thoại, chúng ta bấm vào. Đó, nó sẽ cho chúng ta điền số điện thoại. Ở đây anh em sẽ nhập số điện thoại vào. Mật khẩu thì nó yêu cầu là chúng ta nhập dài từ 8 đến 16 ký tự, bao gồm 4 loại ký tự là in hoa, in thường, số và ký hiệu đặc biệt. Anh em thích đặt sao thì đặt, nhưng mà phải đầy đủ 4 loại ký tự đấy thì nó mới được. Sau khi chúng ta nhập mật khẩu xong thì chúng ta sẽ tích vào nút tôi chấp nhận các điều khoản dịch vụ ở phía dưới. Sau đó chúng ta chọn tiếp tục. Ngay lập tức là nó sẽ cho chúng ta một cái khung xác nhận bảo mật. Chúng ta cứ điền xác nhận bảo mật để nó gửi OTP về số điện thoại. Sau khi anh em nhập mã OTP thì nó sẽ qua một cái giao diện là đăng nhập an toàn để bảo vệ tài khoản. Thì đối với bước này anh em bỏ qua trước đi. Đó, cho nó thành công luôn. Đó. Nếu như anh em muốn liên kết email thì có thể liên kết email ở ngay bước này. Nhưng mà thường thì số điện thoại là ok rồi. Chúng ta sẽ bấm vào trang chủ này để chúng ta vào cái giao diện để có thể cài đặt được camera Ezvit. Đối với yêu cầu muốn thông báo thì anh em phải chọn thông báo nhé. Tại vì đối với các dòng cam nó có gửi thông báo về cho anh em khi có người ấy, thì chúng ta cứ bật thông báo lên cho ứng dụng Ezvit. Đây là giao diện khi mà chúng ta truy cập được vào trong app. Để cài đặt camera thì chúng ta sẽ bấm vào nút gắn thiết bị. Rồi, tiếp theo là một cái giao diện Ezvit thì nó cung cấp rất là nhiều thiết bị. Thì ở đây chúng ta kết nối vào camera thì chúng ta sẽ chọn là camera. Nó sẽ yêu cầu là truy cập camera thì chúng ta cần cấp quyền truy cập camera cho app. Chúng ta có thể chọn trong khi dùng ứng dụng này. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là quét cái mã QR code của thiết bị. Đối với dòng camera Ezvit thì QR code nó nằm ở dưới này. Đó, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là chúng ta quét. Đó, chỉ cần đưa điện thoại vào là được. Nó sẽ tự động nhận diện camera. Sau đó chúng ta sẽ tích vào nút là đã bật nguồn thiết bị, chọn kế tiếp. Rồi, chúng ta sẽ bấm nút khởi động. Chúng ta sẽ chọn nút xác nhận là vui lòng xác nhận rằng thiết bị không được kết nối qua cáp này. Sau đó chúng ta chọn kế tiếp. Đối với việc là anh em kết nối Wi-Fi thì tích vào cái nút đấy. Còn nếu mà kết nối qua cáp thì chúng ta không cần tích, chúng ta bỏ qua luôn. Rồi, chúng ta cần cấp quyền vị trí. Chúng ta chọn mở quyền cho phép vị trí này. Sau đó là chúng ta cấp quyền cho nó. Rồi, tiếp theo là chúng ta sẽ chọn Wi-Fi. Ở đây thì anh em lưu ý là chúng ta sẽ chọn sóng 2.4 nhé. Anh em đừng chọn sóng 5G, nó sẽ không kết nối được. Chúng ta sẽ nhập mật khẩu Wi-Fi ở nhà mình nhập vào. Chọn kế tiếp. Sau đó là ứng dụng sẽ yêu cầu là chúng ta kết nối với cam. Chúng ta chọn kết nối. Tới bước này thì anh em chờ lát thôi là tự động camera nó sẽ kết nối. Rồi, đã kết nối thành công rồi. Ở đây anh em có thể đặt tên cho camera này. Thì chúng ta đặt con này ở đâu thì chúng ta sẽ để ở đấy. Đây, chúng ta chọn phòng khách chẳng hạn. Đó. Đã kết nối tới Wi-Fi, vui lòng đợi. Rồi, xong rồi đó. Bây giờ anh em chọn nút kế tiếp. Đã kết nối tới Wi-Fi. Đăng ký platform thành công. Cập hình thành công. Chào mừng bạn đến với Internet. Rồi, kết nối thành công rồi anh em. Camera giờ chúng ta đã coi được camera rồi đó. Anh em thấy không? Đó, đã nhìn thấy camera rồi. Ok nhá. Ở đây thì chúng ta chọn kế tiếp để vào giao diện điều khiển camera. Trước khi truy cập camera thì anh em cần phải đổi mật khẩu của nhà sản xuất. Anh em là người dùng cơ bản thì có thể hiểu đây là mật khẩu để khóa camera. Anh em nên đặt mật khẩu này giống với mật khẩu đăng nhập luôn nhé. Bước tiếp theo khi mà chúng ta kết nối camera thành công thì chúng ta sẽ chọn vào nút khởi tạo để camera này nó sẽ khởi tạo cái thẻ SD của anh em phù hợp với con cam để có thể lưu được dữ liệu. Chúng ta sẽ bấm vào nút khởi tạo. Nó sẽ ra cái nút là thẻ nhớ này, chưa được định dạng, chúng ta sẽ chọn vào nút định dạng. Quá trình định dạng thẻ nhớ trên camera Ezvit diễn ra thường rất nhanh. Tuy nhiên thì sẽ có nhiều cái trường hợp là anh em định dạng camera Ezvit tới 99%, sau đó là nó không định dạng được. Thì cái này hên xui do cái thẻ nhớ anh em mua thôi. Anh em mua phải thẻ rỗm, thẻ kém chất lượng thì nó sẽ không thể định dạng được đâu. Sau khi định dạng thành công thì nó sẽ hiển thị trên giao diện là bình thường. Lúc này là anh em đã hoàn tất quá trình cài đặt camera Ezvit rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là cài đặt một số cái thông số cơ bản cho camera Ezvit nhé. Chúc mừng các bạn đã cài đặt xong cái con camera Ezvit rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cài đặt một số cái thông số cơ bản cho cái con camera Ezvit nữa là hoàn tất.
Thì đầu tiên là chúng ta sẽ mở app Ezvit lên. Sau khi chúng ta mở app Ezvit, đầu tiên ấy, là các bạn sẽ tiến hành là kiểm tra coi có cái phiên bản cập nhật nào mới nhất cho camera không. Thì chúng ta cập nhật lên phiên bản mới nhất nhé. Đầu tiên là chúng ta sẽ mở camera lên này. Đó. Sau đó là chúng ta sẽ bấm vào phần cài đặt, góc trên cùng bên phải nó có cái hình lục giác, chúng ta bấm vào. Sau đó chúng ta kéo xuống. Ở đây nó có cái mục là phiên bản thiết bị này anh em thấy không? Chúng ta sẽ chọn vào phiên bản thiết bị. Rồi, chúng ta sẽ có cái nút nâng cấp. Chúng ta sẽ bấm vào nâng cấp. Rồi, sau khi bấm nâng cấp thì chúng ta sẽ bấm tiếp nút nâng cấp bây giờ nha. Quá trình nâng cấp thì nó sẽ diễn ra trong khoảng 2 đến 3 phút thôi, anh em chịu khó chờ. Anh em thấy không? Khi mà nâng cấp hoàn thành, con camera nó sẽ khởi động lại này. Nó đang xoay lại này, thấy không? Rồi mình chờ chút là nó khởi động hoàn tất. Đó, đã hoàn thành. Tới bước này là anh em nâng cấp thành công rồi nha. Cái cài đặt tiếp theo để anh em có thể sử dụng cam hoàn chỉnh đó là chúng ta sẽ cài đặt lưu trữ cho camera Ezvit. Thì để cài đặt lưu trữ thì chúng ta cũng sẽ truy cập vào cam này. Sau đó là chọn vào cài đặt. Chúng ta sẽ kéo xuống kiếm cái trạng thái lưu trữ này anh em này. Sau đó là chúng ta bật cả ngày lên nha. Như vậy thì trong camera nó sẽ lưu liên tục cả ngày luôn. Còn nếu mà anh em tắt đi nó chỉ lưu chuyển động thôi. Rồi. Cái cài đặt thứ ba mà anh em cần phải cài đặt đó là cài đặt lật hình ảnh. Tại vì con camera này thường là chúng ta sẽ không lắp như vậy mà chúng ta lắp vào DSL thì nó sẽ treo ngược lên như vậy, đúng chưa nào? Thì bây giờ chúng ta coi cái hình ảnh của nó này. Đó, cái hình ảnh của nó, anh em thấy không? Nó đang bị ngược đúng không? Thì bây giờ cái chúng ta cần là chúng ta cần phải xoay cái camera cho theo chiều thuận. Chúng ta sẽ bấm vào cài đặt này. Sau đó là chúng ta sẽ chọn vào lật hình ảnh. Đó, nó ghi là đã lật, là camera đã lật cái hình ảnh xuôi lại rồi. Đó, thấy không? Như vậy mới coi được nha. Chứ nếu không là anh em coi camera mà Ủa? Gì vậy? thì nó không hay lắm. Đó là 3 cái cài đặt cơ bản nhất anh em cần phải cài đặt khi mà chúng ta đã setup xong cái con camera Ezvit. Mình đã hướng dẫn anh em cách lắp đặt và cài đặt camera Ezvit lên trên điện thoại. Chúc anh em có thể cài đặt camera Ezvit lên điện thoại thành công. Rồi, nếu video này hay anh em nhớ giúp mình một like và một đăng ký kênh để mình có động lực làm các video hướng dẫn tiếp theo nhé. Rồi, chào anh em, hẹn gặp lại anh em ở video sau.